Hôm nay là Chủ nhật. Tôi không phải đi học, nên tôi có thời gian đi chơi. Buổi sáng, tôi đi siêu thị với mẹ. Ở đó có rất nhiều đồ ăn, trái cây và bánh kẹo. Mẹ mua rau, thịt và sữa. Tôi giúp mẹ mang túi đồ. Sau khi đi siêu thị, tôi và mẹ ghé quán cà phê gần nhà. Mẹ uống cà phê, còn tôi uống nước kem. Quán cà phê nhỏ nhưng rất đẹp và yên tĩnh. Buổi trưa, gia đình tôi ăn trưa ở một nhà hàng. Chúng tôi gọi cơm, cá và canh rau. Món ăn rất ngon. Sau đó, chúng tôi đi dạo ở công viên. Trời nắng nhẹ, có nhiều người đi bộ và trẻ con chơi bóng. Tôi cảm thấy rất vui. Buổi chiều, tôi đi thư viện với bạn. Chúng tôi đọc sách và làm bài tập ở thư viện. Trong thư viện rất yên lặng. Sau đó, chúng tôi ghé qua bưu điện để gửi một tấm bưu thiếp cho bà ngoại. Trước khi về nhà, tôi cùng mẹ đi chợ mua hoa. Buổi tối, cả nhà cùng xem phim ở rạp chiếu phim trong trung tâm thương mại. Bộ phim rất hay và tôi cười rất nhiều. Hôm nay là một ngày tuyệt vời. Thank you so much for listening to these slow Vietnamese stories and to have more access to more interesting stories for learning Vietnamese. Let's download the app for Speak. On this app, you also can have a chance to practice your listening skills, your pronunciations, and many exercises for reading and for translation. Let's see each other there.